Con chó ngốc nghếch không biết khi nào nên dừng lại, người khiến chó robot cạn pin rồi. Đồ chó hư. Chương trình được tài trợ bởi chó robot. Anh bạn máy móc thân thiết của con người. Chúng ta cần nó tốt hơn con chó ngốc nghếch này. Yêu Chris, không có cỗ máy nào có thể thay thế cả Chris.